Xin chào anh em. Bên mình chuyên sửa chữa biến tần năng lượng mặt trời. Đây là con biến tần Sumri 5 kg. Tình trạng là cấp nguồn DC, không xuất ra nguồn AC. Hiện tại bên mình đã sửa xong cho khách hàng nhé. Bên mình có sửa cho tất cả các thương hiệu biến tần từ 1 pha đến 3 pha, hệ độc lập 2 bit. Cảm ơn anh em.